Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chú bướm nhỏ nhỏ xinh xinh như thế này thể theo yêu cầu của một khách VIP trên kênh YouTube. Bạn có cái nickname là Thoa Hoàng 4698. Bạn ấy có bình luận là chị Phượng hướng dẫn móc con bướm nhỏ nhỏ này đi chị. Ok em. Rồi bây giờ mình thao tác nha. Mình trước tiên là đi cái phần cánh lớn ở bên trên mà bên trái nha các bạn. Sau đó mình đi cánh nhỏ bên trái, rồi tiếp theo là cánh nhỏ bên phải và cuối cùng là cánh lớn bên phải. Có nghĩa là mình đi cánh số 1 nè, số 2, số 3, số 4. Rồi bây giờ mình đi cánh này trước nè, cánh lớn bên trái. Rồi chúng ta tiến hành thao tác ha. Các bạn chừa ra một đoạn dài dài chút xíu đi để mình khi xong mình nắm cái đầu chỉ rút cho nó dễ thôi chứ không có gì. Các bạn dùng kim móc 3.0 ha, và mình dùng sợi dệt nha các bạn. Rồi chúng ta tạo vòng tròn ma thuật nè. Sau đó các bạn sẽ lên 6 bính. 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn xoay lại nè. Ở phía sau có những cái sợi vắt ngang nè. Đây các bạn nhìn nè. Đó, những cái sợi vắt ngang như thế này nè. Rồi cái sợi vắt ngang đầu tiên, khi các bạn đi mũi bính cuối cùng này các bạn đi lỏng tay nha, đừng có đi chặt tay quá rồi nó khó đâm kim qua cái sợi vắt ngang ở phía sau. Đây, các bạn đâm kim qua cái sợi vắt ngang, kéo chỉ lên, chờ. Tiếp tục các bạn đâm kim qua sợi vắt ngang tiếp theo, kéo chỉ lên, chờ. Rồi đâm kim qua sợi vắt ngang tiếp theo nữa, kéo lên, chờ. Và mình đâm kim đến cuối hàng của cái phần bính mình vừa lên ha. Rồi các bạn sẽ đâm kim qua sợi vắt ngang tiếp theo. Rồi lúc này trên kim có 2, 4, 6 sợi nha. 6 sợi rồi các bạn mới đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật, kéo chỉ lên là được 7 sợi. 2, 4, 6, 7. Rồi lúc này mình quấn chỉ, kéo qua 2 sợi một lần nè, kéo qua 2 sợi lần thứ 2, kéo qua 2 sợi lần thứ 3, kéo qua 2 sợi lần thứ 4, kéo qua 2 sợi lần thứ 5 và kéo qua 2 sợi lần thứ 6 là mình được hàng thứ nhất. Tiếp tục mình đi hàng thứ 2 thì các bạn cũng đi bằng với số mũi của hàng chúng ta vừa đi, là các bạn đâm kim qua cái sợi này nè. Đây. 1 2 3 4 5 và mình đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật nữa thành 6 nha. Rồi chúng ta thao tác nè. Các bạn đâm kim qua, kéo chỉ lên, chờ. Rồi đâm kim kéo chỉ lên chờ là 3 sợi rồi. 4 sợi, 5 sợi, 6 sợi, 7 sợi trên kim, 2 4 6 7 sợi trên kim. Rồi các bạn sẽ quấn chỉ kéo qua 2 sợi 6 lần như vậy. Kéo qua 2 sợi một lần nè, kéo qua 2 sợi lần 2, lần 3, lần 4, lần 5, lần 6, có nghĩa là hai hàng này số mũi bằng nhau. Rồi bắt đầu các bạn giảm ha. Cái sợi bắt ngang đầu tiên này nè mình giảm mũi bằng cách là mình trượt mũi nó. Các bạn đâm kim qua sợi đầu tiên, kéo chỉ trượt qua luôn, không có chờ mà kéo chỉ trượt qua luôn là mình bỏ bớt một mũi rồi đó. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim qua 1 2 3 4 và cái vòng tròn ma thuật nữa là 5. Như vậy trên kim còn tổng cộng 6 sợi nha. Rồi hiện tại trên kim có một sợi rồi, các bạn đâm kim qua sợi thứ 2, sợi thứ 3, thứ 4, thứ 5 và một sợi ở vòng tròn ma thuật nữa là thứ 6. 2 4 6 sợi rồi, các bạn quấn chỉ qua 2 sợi một lần nè. 2 sợi lần thứ 2, 2 sợi lần thứ 3, 2 sợi lần thứ 4 và 2 sợi lần thứ 5. Các bạn giảm bớt một mũi so với hai hàng chúng ta vừa đi. Rồi tiếp tục các bạn cũng trượt vào cái sợi vắt ngang này nè, các bạn trượt vào đây, chúng ta giảm một mũi nữa. Rồi sau đó các bạn đâm kim qua 3 sợi này, 1 2 3 và một sợi ở vòng tròn ma thuật nữa. 1 nè, 2 nè, 3, 4. Như vậy trên kim có 5 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo qua là 1 nè, một lần nè, kéo qua 2 lần, 3 lần, 4 lần. Rồi 4 hàng thì hai hàng đầu bằng nhau. Hàng thứ 3 là giảm một mũi, hàng thứ 4 là tiếp tục giảm một mũi nữa. Rồi bây giờ mình đi hàng mũi trượt để kết thúc một cánh bướm ở bên trái mà cánh trên nè. Mình đi hàng mũi trượt để kết thúc mình được một cánh bướm. Rồi ở đây các bạn sẽ trượt nè, 1 nè, 2 3 và trượt vào vòng tròn ma thuật nữa là 4 ha.
1 nè, mũi trượt thứ 2 nè, mũi trượt thứ 3 nè và mũi trượt thứ 4. Rồi chúng ta được một cánh bướm rồi ha. Tiếp tục các bạn lên 4 bính để mình đi cánh bướm nhỏ bên trái. 1 2 3 4 rồi. Cũng như thông lệ, mũi cuối cùng này các bạn nhớ là đi lỏng tay ra để mình đâm kim vào cái sợi vắt ngang cho nó dễ. Lỡ siết chặt rồi thì gỡ ra, đi lại cho nó lỏng. Rồi các bạn đâm kim qua. 1 2 3. Rồi các bạn đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật nữa 4. Như vậy trên kim có 5 sợi nha. Mình đang ở cái cánh nhỏ của bên trái. Rồi lúc này trên kim có 5 sợi, các bạn vẫn chỉ kéo qua 2 sợi một lần nè, kéo qua 2 sợi lần thứ 2, kéo qua 2 sợi lần thứ 3 và 2 sợi lần thứ 4. Rồi hàng tiếp theo mình cũng đi số mũi giống hệt như vậy, nhưng mà các bạn đâm kim qua cái sợi vắt ngang này, kéo chỉ chờ. Rồi các bạn đi y như vậy thì trên kim mình sẽ có 5 sợi trên kim nè, 2 4 5. Rồi chúng ta thao tác y như hàng chúng ta vừa đi. Rồi lúc này hàng tiếp theo là các bạn sẽ giảm mũi nha. Giảm mũi thì mình đi mũi trượt ở hàng đầu tiên nè. Đó. Một mũi trượt nè. Rồi các bạn sẽ đi 2 sợi vắt ngang còn lại và đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật. Cuối cùng trên kim có 4 sợi, các bạn vẫn chỉ kéo qua 2 sợi, 2 sợi, 2 sợi là kéo qua 3 lần. Rồi lúc này các bạn sẽ đi mũi trượt để kết thúc một cánh bướm nhỏ ở phía dưới ha. Rồi chúng ta đây các bạn trượt 1 mũi nè, 2 mũi và vào cái vòng tròn ma thuật nữa là mình trượt 3 mũi. 1 2 3 là mình được 2 cánh rồi nha các bạn. Tiếp tục mình đi cánh này nè, cánh nhỏ bên phải đầu tiên. Các bạn lên 3 bính, 1 2 3 cũng như thông lệ nha. Cái mũi cuối cùng này các bạn đi lỏng nha, đi chặt quá rất là khó đâm kim vào cái sợi phía sau. Lỡ mà có đi chặt tay thì các bạn gỡ ra, kéo lên cho nó lỏng lẻo, rồi mình lại đi. Các bạn đi lên 3 bính nha, và mình đâm kim qua 2 cái sợi vắt ngang. Một sợi trên kim có sẵn, 2 sợi vắt ngang và một sợi ở vòng tròn ma thuật là 4 sợi. Các bạn sẽ quấn chỉ kéo qua 2 sợi 3 lần. Rồi hàng tiếp theo thì các bạn sẽ lên một bính nè. Đó, lên một bính. Các bạn nhớ lỏng lẻo nữa nha, để mình đâm kim qua cái sợi vắt ngang ở phía sau cho nó dễ. Rồi sau khi lên một bính rồi, mình đang ở hàng thứ 2. Hàng thứ 2 của cánh bướm thứ 3 nè, cánh bướm này nè. Rồi các bạn đâm kim qua cái sợi vắt ngang, kéo lên chờ. Các bạn đâm kim qua 3 sợi nha. Thì lúc đó mình có tổng cộng 5 sợi trên kim luôn. 3 sợi vắt ngang, 1 sợi có sẵn trên kim và 1 sợi đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật, kéo lên. 5 sợi trên kim. Các bạn vẫn chỉ kéo qua 2 sợi một lần, kéo qua 2 sợi lần thứ 2, kéo qua 2 sợi lần thứ 3, kéo qua 2 sợi lần thứ 4. Rồi lúc này hàng tiếp theo thì mình đi số mũi bằng với hàng chúng ta vừa đi. Đó, các bạn sẽ có trên kim tổng cộng là 5 sợi nha. Rồi các bạn vẫn chỉ kéo qua 2 sợi 4 lần như vậy. Rồi lúc này kết thúc cánh bướm thứ 3. Các bạn sẽ trượt 4 mũi trượt thứ nhất nè, mũi trượt thứ 2, mũi trượt thứ 3 và mũi trượt cuối cùng ở vòng tròn ma thuật. Rồi các bạn đi cánh bướm còn lại nè. Rồi cánh bướm còn lại là các bạn lên 4 bính, 1 2 3 4. Rồi các bạn sẽ đâm kim qua 3 sợi vắt ngang, 1 2 3 4. Rồi đâm kim qua 3 sợi vắt ngang và 1 sợi trên kim có sẵn và 1 sợi ở vòng tròn ma thuật thì các bạn có 5 sợi trên kim nha. Cánh cuối cùng nha các bạn. 3 sợi vắt ngang, 1 sợi trên kim là 4 và 1 sợi ở vòng tròn ma thuật là 5. Rồi các bạn kéo chỉ qua 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4 lần. Rồi tiếp tục các bạn lên một bính nè. Mình cũng đi bính này lỏng lẻo nha các bạn, để đâm kim một cái sợi vắt ngang ở phía sau cho nó dễ. Rồi lúc này các bạn sẽ đâm kim qua 4 sợi vắt ngang nè, 1 2 3 4. 1 sợi trên kim là 5 và 1 sợi ở vòng tròn ma thuật là 6. Các bạn kéo chỉ lên nè,
5 sợi trên kim rồi, một sợi nữa 6 nè. Rồi các bạn sẽ quấn chỉ kéo qua 2 sợi, 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4 và 5. Rồi tiếp tục các bạn lên một bính nữa. Rồi các bạn sẽ đâm kim qua 1, 2, 3, 4, 5. 5 sợi vắt ngang, một sợi trên kim và một sợi vòng tròn ma thuật là thành 7 sợi trên kim mới đúng nha. Rồi. Có 2 sợi trên kim rồi đó. 3 sợi trên kim nè. 4 sợi trên kim, 5 sợi trên kim, 6 sợi trên kim và một sợi vòng tròn ma thuật nữa 7. Rồi các bạn quấn chỉ kéo qua nè. 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4 lần, 5 lần, 6 lần. Rồi, hàng cuối cùng. Bây giờ có 3 hàng rồi, hàng cuối cùng các bạn không tăng. Các bạn cũng đâm kim qua 1, 2, 3, 4, 5. 5 sợi vắt ngang, một sợi có sẵn trên kim và một sợi vòng tròn ma thuật thì các bạn có 7 sợi trên kim hen. 1 nè. Ý 2 sợi trên kim rồi đó. 3 4 5 6 và một sợi ở vòng tròn ma thuật là 7. Rồi các bạn quấn chỉ kéo qua 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4 lần, 5 lần, 6 lần. Rồi, 2 hàng cuối cùng này là các bạn đi giống nhau ha. Rồi, cuối cùng các bạn sẽ đi là 1, 2, 3, 4, 5 và mũi trượt ở vòng tròn ma thuật thành 6 mũi trượt ha. Rồi các bạn đâm kim qua sợi vắt ngang đầu tiên, đi mũi trượt thứ nhất nè, mũi trượt thứ hai, mũi trượt thứ ba, mũi trượt thứ tư, mũi trượt thứ 5 và một mũi trượt ở vòng tròn ma thuật. Sau đó các bạn cắt chỉ, kéo chỉ lên và các bạn lòn ra phía sau nha. Rồi, bắt đầu nắm cái sợi dây mà mình tạo cái vòng tròn ma thuật đó. Này, sợi này nè các bạn rút thật mạnh nha. Sau đó các bạn buộc 2 sợi lại với nhau cho nó chắc. Một sợi các bạn vừa kết thúc đó, với lại một sợi các bạn khởi tạo. Rồi, cắt chỉ. Do sợi dệt nên các bạn dùng quẹt ga để mình đốt cái đầu chỉ nè. Đó. Rồi vuốt ra. Vuốt ra. Rồi bây giờ mình sẽ làm thân của con bướm ha. Các bạn sẽ dùng chỉ màu nâu đi. Bạn dùng chỉ màu nâu nè. Các bạn sẽ lên 5 bính. Các bạn chừa ra một đoạn, sau đó mình lên 5 bính nè. 1 2 3 4 5. Rồi các bạn cắt chỉ. Cắt dài dài chút xíu đi. Kéo chỉ lên. Dùng kim khâu len. Các bạn sẽ luồn ngược lại. Đây, 5 mũi bính nè, các bạn luồn ngược lại. Rồi đến mũi cuối cùng thì các bạn đâm kim vào cái vòng tròn các bạn khởi tạo đó. Rồi, cắt chỉ. Các bạn chừa phần này là cái râu nè. Đốt cái đầu chỉ cho nó gọn nha các bạn. Rồi các bạn dùng keo hoặc là khâu vào, các bạn làm dán vào đây. Các bạn dán cho nó khuất cái vị trí này luôn. Súng bắn keo. Vậy là hoàn thành rồi các bạn.
Rồi mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.